Em Hùng xin kính chào quý anh chị. Hiện tại là em Hùng đang ở ấp Xóm Mía, xã Phước Trạch, Gò Dầu, Tây Ninh nha anh chị. Đây là đường nhựa Cao Sơn Tự, và vị trí này là anh chị đi ra quốc lộ 22 là tầm khoảng chỉ có 1 km thôi, 900 m. Và khi mình ra quốc lộ 22, trước khi ra là mình sẽ gặp trạm y tế nè, trường cấp 1, cấp 2 bên tay trái nha anh chị. Đó, thì cái lô đất hôm nay em giới thiệu cho anh chị là mặt tiền đường nhựa Cao Sơn Tự này luôn. Rất là đẹp ha. Ngang là 7,5 m, nở hậu 10,5 m, dài gần 35 m, có sẵn 150 m vuông thổ cư nha anh chị. Đó. Đây, cái lô đất này nè anh chị. Từ vị trí này qua đây là 7,5 m, có hàng rào ranh rõ ràng rồi nha anh chị. Anh chị có nhu cầu thì cứ liên hệ với em Hùng. Ngay bây giờ em sẽ review chi tiết cho anh chị luôn nha anh chị. Em Hùng nhà đất Tây Ninh chuyên review bất động sản giá rẻ, đất ngọt quanh khu nghiệp Phước Đông, Gò Dầu, Trảng Bàng, Tây Ninh, với tiêu chí pháp lý rõ ràng, sổ hồng riêng, chỉ dẫn đường đi, hỗ trợ đăng bộ sang tên cho quý khách hàng. Anh chị có nhu cầu thì cứ liên hệ với em Hùng 0389 158 179, gặp em Hùng. Cảm ơn anh chị. Và đây là vị trí đất của mình ha. Đi ra quốc lộ 2 1 km ha. Nhà dân xung quanh là đông nghịch luôn nha anh chị. Kế bên là nhà trọ của mình luôn ha, dãy nhà trọ. Vị trí này thì đi làm khu nghiệp Phước Đông khoảng tầm 10 phút xe máy. Khu nghiệp Hiệp Thạnh là khoảng 2,7 km thôi anh chị. Vị trí đất của mình nè, từ hàng rào này nè, có hàng rào ranh rõ ràng, xây gạch rồi nha anh chị. Ngang là 7,5 m, hậu dài là 35 m, có sẵn 150 m thổ cư nha anh chị. Đất không đâm đụng, không khuyết phong thủy, không màu mã nha anh chị. Đó, vị trí này rất là đẹp ha. Giá chủ đang chào bán là chỉ có 1 tỷ 150 triệu, còn thương lượng mạnh nha anh chị. Đường điện nhà nước tới luôn ha. Rất là đẹp ha. Thì ngay bây giờ em Hùng sẽ mời anh chị từ đây chạy ra quốc lộ 22 nha.